Theo ghi nhận tại hiện trường, binh sĩ Thái Lan đã triển khai nhiều biện pháp để ngăn người dân Campuchia phá dỡ hàng rào. Họ sử dụng hơi cay và loa phát âm thanh chói tai để cản trở. Thế nhưng, hình ảnh cho thấy người Campuchia chỉ bịt mũi rồi tiếp tục tiến lên. Họ mang theo gậy gốc, vừa hô vang vừa tháo từng đoạn rào chắn. Sự bất chấp này cho thấy tinh thần còn đặc còn làng của người dân. Trước sức ép ấy, nhiều binh sĩ Thái chỉ đứng nhìn hoặc rút vào phía trong, không dám nổ súng dỗ ràng buộc hiệp định ngừng bắn tại Malaysia. Cảnh tượng dân thường Tây không đối đầu binh sĩ khiến dư luận rúng động. Trên mạng xã hội, nhiều người Campuchia gọi đây là cuộc chiến giành lại đất đai cho con cháu mai sau.